các bà, các cô, các chú, các bác chị, các vị, các bạn trẻ nơi cao mạnh khỏe, an toàn và hạnh phúc. Vâng, các vị vừa nghe bản nhạc Đồng Duyên với hôn trào rộng nâng nâng tình người, yêu nhau là đẹp yêu đời, tình yêu thắp lửa sáng ngời đồng quê, trong đôi ta như lửa với nhau, như trăng với vọng, như đèn với cô. Tôi nghĩ rằng trong có bờ vẫn còn đỏ hơn sao, giống rằng núi có lở vẫn còn cao hơn rồi. Trẻ hãy văn nghệ một thời, già yêu cuộc sống đất trời có nhau, sông sông với những nhịp cầu, ngày vui hạnh phúc chắc chắn phải bắt đầu từ những lời ca. Và trong lúc các cụ các bà các chị ăn những trò cây của ta uống chân nước trẻ thanh của nhà, rất giận trung thành quân của chúng ta sẽ để vào phương Bắc tiếng hát lời ca chúc mừng. Chưa về giọng hát trung thành. Vâng, để vào đầu chương trình của chúng tôi, trong ngày đó